Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Tận thế đến, nhà tôi có một siêu thị nhỏ. Tôi nghĩ cả gia đình có thể cùng nhau trốn được đến khi kết thúc. Bà nội lại dùng cái chết để ép ngăn cả nhà chúng tôi ăn. Mỗi ngày chỉ được ăn một cái bánh quy, ngày giải cứu không chắc chắn. Phải tiết kiệm. Sau đó gia đình chúng tôi giữ rất nhiều hàng dự trữ. Cuối cùng bị chết đói. Bà nội ăn một mình, cuối cùng cũng đợi được nhà chú nhỏ. Họ dùng hàng dự trữ của nhà chúng tôi. Cho đến ngày nhà nước giải cứu, ba người nhà chúng tôi mở mắt. Trở lại ngày đầu tiên trời bắt đầu mưa to. Bố tôi lau nước mưa trên mặt và nói: Mẹ ơi, mẹ lo lắng cho chú ấy thế. Con sẽ đưa mẹ đến chỗ đó ở 2 ngày. Thằng nhóc này, tiếng sấm to thế mà vẫn ngủ được. Tai bị người ta vặn mạnh. Đau quá, tôi lập tức tỉnh dậy. Trước đôi mắt hung dữ của bà nội, tôi gần như hét lên: Ngay người cái gì, bố cậu sắp về rồi. Mau dậy đi chuyển đồ cho bà đi. Cũng lười biếng như mẹ cậu. Chẳng lẽ còn chờ bà già như tôi đi làm sao? Tôi đột nhiên tỉnh lại, nhìn xung quanh. Tôi được tái sinh rồi sao? Bà nội thấy tôi bắt đầu dậy, tiếng hắt hủi, nói mẹ cậu sinh ra cậu đúng là vô dụng. Nhìn ngoài cửa. Giây tiếp theo một người xông vào, đẩy mạnh bà ra, ngay trước mặt tôi, ôm tôi lên xuống nhìn xuống. Mắt tôi lập tức đỏ lên, nước mắt không thể ngừng rơi xuống. Năm qua không sao đâu, tốt rồi con không sao là được. Mẹ tôi vậy mà cũng tái sinh rồi. Tôi phản ứng lại, lập tức ôm người mẹ đang kích động. Nhìn đằng sau mẹ, thấy bà nội đang đỡ eo không ngừng kêu: Mày định giết tao đúng không? Định đụng chết bà già này à? Mày thật vô lương tâm. Tôi bận nháy mắt với mẹ. Mẹ cũng phản ứng lại, nhẹ nhàng nói một câu: Mẹ cũng ở đây à? Con không để ý. Bà nội tức giận quá, chỉ vào ngón tay của mẹ tôi và mắng không ngừng: Tốt lắm Giang Lệ, chờ khi Đại Dũng trở về, cô đợi đấy. Trái tim tôi và mẹ tôi trùng xuống, bởi vì cha tôi là một người quá hiếu thảo. Nếu không phải ông ấy luôn nghe lời bà nội, bị bà nội lấy cái chết ra dọa, cả nhà chúng tôi cũng không thể chết như vậy. Sau khi bà ngoại đóng cửa đi ra ngoài, mẹ nắm chặt tay tôi và nói: Năm qua, con đừng sợ, lần này mẹ liều cái mạng này cũng sẽ đuổi bố con và bà già đó đi. Lần trước cũng là lúc này bắt đầu mưa to. Ban đầu mọi người đều tưởng là bão đã đi qua nên không nghiêm túc, nhưng cơn mưa này lại bất ngờ rơi xuống rất lâu và ngày càng lớn hơn. Ngay sau đó lũ lụt quy mô lớn đã bùng phát ở khắp mọi nơi. Tất cả dưới tầng 3 đều bị ngập, không thể ra ngoài và mua vật tư. Mỗi ngày đều có người đói và người chết. Nhà chúng tôi mở một siêu thị nhỏ ở cổng khu. Khi trời vừa mưa, bố tôi sợ độ ẩm quá nặng, mỗi ngày đều sẽ tích trữ một số hàng chuyển đến nhà chúng tôi ở tầng 10. Sau khi mặt đất bắt đầu tích tụ nước, bố tôi sợ hàng hóa bị ngập hơn, hoàn toàn ngừng kinh doanh, chuyển tất cả mọi thứ trong siêu thị về nhà. Cho đến khi lũ lụt bùng phát, khi mưa không ngừng, nhà tôi có rất nhiều nguồn nước. Miễn là gia đình 4 người chúng tôi sử dụng bình thường, dùng 2 năm không thành vấn đề. Nhưng bà nội tôi lại cầm một con dao làm bếp, chặn ở cửa phòng chứa đồ, nói rằng tất cả mọi thứ trong nhà sẽ do bà ấy phân phối. Lúc đầu, bà ấy sẽ cho chúng tôi mỗi người một ổ bánh mì và một chai nước, nhưng dần dần càng ngày càng ít đi, biến thành một cái bánh mì, một chai nước một ngày, lại thành nửa ổ bánh mì, 3 người một chai nước. Cho đến 1 tháng sau, mỗi ngày bà ấy cho mỗi chúng tôi một cái bánh quy. Sau đó tôi chết đói, cả người gầy chỉ còn lại túi da bọc xương. Bố tôi muốn đột nhập vào lấy thức ăn, bà tôi tàn nhẫn, tôi tự cắt một đường trên cổ mình, máu chảy không ngừng. Đại Dũng, anh muốn nhìn mẹ chết trước mặt anh phải không? Con quên là sau khi bố con đi rồi, mẹ tiết kiệm như thế nào, nuôi em trai cậu cùng với cậu lớn lên. Lúc đó không vì mẹ, tiết kiệm. Thằng nhóc này mỗi ngày ăn nhiều như vậy, đây là tham lam, con không thể chiều chuộng nó. Điều này có giết chết gia đình chúng ta. Bố tôi vẫn muốn đi qua. Bà nội cầm dao làm bếp quay lại đe dọa: Nếu bố tôi lại xông lên, bà ta sẽ chạy ra khỏi nhà, nói với mọi người rằng nhà tôi có vật tích trữ. Bà ta hung hăng buông lời đe dọa xuống. Đến lúc đó còn có thể bảo vệ ngôi nhà này và bảo vệ 2 mẹ con họ. Bố tôi hết cách rồi, chỉ có thể quỳ trên mặt đất cùng mẹ tôi dập đầu: Mẹ ơi, không cần cho thêm, cho Nam qua một cái bánh mì là được, còn rất nhiều nữa, bình tĩnh trước được không? Bà ngoại lại thờ ơ nhìn. 2 người đầu đầy máu, kiên quyết không cho. Nó là do con tiện nhân này sinh, cho dù không còn nữa, đến lúc đó anh sẽ cưới thêm một người vợ nữa, rồi lại sinh thêm đứa nữa. Nghe lời nói độc ác của bà, tôi chút hơi thở cuối cùng, linh hồn bay lên không trung, thấy mẹ tôi khóc ngất đi. Không lâu cũng không còn tức giận nữa, tôi thấy bố tôi cầm một con dao làm bếp, đâm vào trái tim của chính mình, đổ máu khắp nhà. Mưa lớn ngày tận thế, nhà tôi có một siêu thị nhỏ.
Tôi nghĩ cả gia đình có thể cùng nhau đợi đến khi kết thúc. Bà nội lại dùng cái chết để ép cả nhà tôi. Mỗi ngày chỉ được ăn một cái bánh quy, sau đó gia đình tôi bị chết đói. Bà nội ăn một mình, cuối cùng cũng đợi nhà chú nhỏ đến. Bà ơi, cuối cùng bà cũng đợi được các con đến. Con xem nhiều thứ như vậy, bà nội đều giữ cho con. Con muốn ăn gì thì ăn. Nghĩ tới đây, tôi nắm chặt tay. Đời này, tôi nhất định phải đuổi bà già chết tiệt này đi trước. Bà nội luôn thiên vị chú nhỏ, không thích bố tôi. Bà ấy ghét bố tôi vì đã không nghe lời bà ấy. Kết hôn với cháu gái bà, nhất quyết đòi cưới mẹ tôi, người xuất thân từ làng nghèo. Lúc đầu, ông ấy dùng tiền lương hưu của mình để trợ cấp cho gia đình chú, để tiết kiệm. Tôi sống với gia đình chú tôi. Sau đó, bà ấy già đi và bị bệnh nặng, nhưng không cho thím chăm sóc bệnh. Muốn mẹ tôi đến bệnh viện chăm sóc đêm. Từ thời xa xưa đến nay, đều là con trai cả lo cho cha mẹ dưỡng già. Sau khi khỏi bệnh lại nói quen với sự chăm sóc của mẹ tôi, và bà chuyển đến sống với chúng tôi. Sau đó tiền lương hưu đều gửi cho chú nhỏ. Bởi vì bà ta là góa phụ, bố tôi rất thương bà ta, cứ để tôi và mẹ tôi nhường bà ta, nhưng không ngờ lại nhường mãi. Nhường đến mức nhà tan cửa nát. Nếu như cha tôi cả đời này vẫn như vậy, tôi đồng ý với mẹ tôi, hai mẹ con chúng ta tuyệt đối sẽ không cần ông ấy nữa. Ngay lúc này, cửa vang lên tiếng phanh xe. Mẹ tôi nắm tay tôi và đi ra ngoài. Vừa đúng lúc nhìn thấy mặt đầy ba đầy nước mưa. Ông ấy nhìn chúng tôi trước, rồi nhìn sang. Bà nội hay mách lèo. Con đã trở lại rồi, con còn không trở về, ta sẽ bị hai mẹ con này hại chết. Nhìn ta này, vợ của anh thật tàn nhẫn. Vừa cố tình đâm tôi vào khung cửa. Nhìn xem, tất cả đều rõ ràng rồi. Mẹ tôi và tôi nhìn chằm chằm vào bố tôi, nhưng ông ấy không đứng trước mặt bà nội như trước đây. Bắt mẹ và tôi xin lỗi. Dỗ dành mà không nói một lời. Nhìn chằm chằm vào bà nội cũng cảm thấy kỳ lạ, dừng lại và nhìn bố mẹ tôi. Bên ngoài trời mưa to quá, con thấy mọi người đều đang cướp đồ tiếp tế. Cũng không biết bên em trai thế nào rồi. Cái gì? Bà nội của Nhiên bị chuyển hướng sự chú ý. Tôi cau mày nghi ngờ. Ngày trên tường là ngày 12 tháng 9 năm 2027. Đây mới là ngày đầu tiên mưa to, mọi người đều không coi trọng. Sao có thể có người cướp đoạt vật tư? Còn gia đình em trai con thì sao? Đại Dũng, con nhanh chóng gửi cho họ cái gì đó đi. Không phải con vừa đi nhập hàng sao? Bố tôi gật đầu. Vậy chắc chắn không thể mặc kệ không quản nhà em trai. Con dự định gửi tất cả hàng vào lần này đến nhà em trai. Nếu mẹ không yên tâm thì đi cùng con. Vừa vặn thời gian trước mẹ không phải nói là nhớ nó sao? Mưa lớn, trường học đóng cửa. Mẹ đến nhà họ ở vài ngày. Chờ mưa tạnh rồi con sẽ đến đón mẹ. Bà nội của Nhiên động lòng rồi, cười và nói với bố tôi. Vẫn là con suy nghĩ chu đáo. Vậy mẹ sẽ đi lấy vài thứ. Đi thôi. Bà nội về cửa hàng thu dọn đồ đạc rồi. Gia đình ba người chúng tôi gặp nhau. Tôi hỏi bố, có phải bố cũng được tái sinh? Bố tôi cuối cùng cũng khóc, trực tiếp quỳ trên mặt đất, tự tát mình. Năm qua, bố thật vô dụng. Là bố vô dụng mới hại mẹ con. Tôi đáng chết. Mẹ kiếp. Mẹ tôi cũng khóc, tiến lên ôm lấy cha tôi. Hai người yên tâm, cả đời này không ai có thể hại gia đình chúng ta nữa. Nói xong bố tôi liền lau mặt, đứng lên vẻ mặt kiên quyết. Bà nội lấy một cái vali lớn đi ra. Tôi và mẹ tôi nhìn nhau, không nói gì cả. Chắc bà ta lại lấy đồ ở nhà, mang sang nhà chú nhỏ rồi. Nhưng lúc này chỉ cần đưa bà này đi là được. Sau khi bố tôi bỏ vali lên xe, hai người định xuất phát. Gần đây thời tiết rất xấu, cho nên kinh doanh siêu thị cũng không tốt. Lần này nhập hàng, chỉ là hàng nhỏ của một số sản phẩm H mà thôi. Đồ không nhiều và không đầy đủ, chắc là không thể chống đỡ được gia đình chú nhỏ bao lâu. Tôi và mẹ đang lo lắng họ đang tìm kiếm cửa, nghĩ cách giải quyết. Bố tôi lặng lẽ đi tới sau lưng bà tôi. Tôi thuê một căn nhà bên kia đường. Mật mã là ngày sinh của năm qua. Hai mẹ con đi xem trước đi, chờ khi tôi quay lại rồi từ từ chuyển đồ tiếp tế qua đó. Hóa ra trước khi về nhà ông ấy đã đến bên trung gian rồi. Thuê khu phố cao cấp đối diện khu phố của chúng tôi, một căn hộ lớn trên tầng 15. Mẹ và tôi cầm chìa khóa đến tòa nhà mới. Tòa này ở ngay bên đường, nhìn ra cửa sổ có thể nhìn thấy siêu thị và cổng khu của nhà tôi. Lúc đầu bố tôi nhìn chúng có một khu phố và trường học cao cấp mới, dùng hết tiền tiết kiệm để thuê căn này, còn mua một căn nhà ở khu phố phía sau. Giả là sống ở đó, nhưng thực ra chúng tôi mới chuyển đến đây chưa đầy 2 tháng. Cộng với sự thờ ơ của người hiện đại, hàng xóm không quan tâm đến nhau. Vậy, đời trước không ai biết nhà tôi mở siêu thị. Cho đến cuối cùng, không ai đột nhập vào nhà để lấy đồ. Bà nội và gia đình chú nhỏ không thể vào chiếm lợi. Tận thế đến, kiếp trước bà nội lấy cái chết để ngăn cản gia đình chúng tôi ăn, để chúng tôi chết đói. Bà nội ăn một mình, cuối cùng cũng đợi được gia đình chú nhỏ đến. Tái sinh lại, bố đưa bà đến nhà chú, buổi tối liền lái xe bán tải trở lại siêu thị. Tôi đứng ở cửa sổ nhìn ông ấy đóng cửa siêu thị lại, dán nhãn tạm ngừng kinh doanh. Tôi kéo mẹ tôi về siêu thị. Sau khi sắp xếp vật tư và làm thêm giờ ban ngày chúng tôi nghỉ ngơi ở nhà mới. Đến đêm thì bắt đầu chuyển đồ tiếp tế. Chuyển nhà cả tuần rồi, mới chuyển hết mọi thứ.
Khu phố cao cấp này là một tầng một thang máy, tỷ lệ gặp người cũng không cao. Cả tuần nay chúng tôi không gặp một người hàng xóm nào. Sau đó chúng tôi đi mua riêng một ít dao, đồ tạo tác chống sói, kính viễn vọng và những thứ tự vệ khác và các loại thuốc, vitamin. Sau đó không ra ngoài nữa. Lúc này mưa lớn đã liên tục hơn 10 ngày rồi. Hệ thống thoát nước của thành phố đã quá tải. Mặt đường bắt đầu bị ngập. Người dân thường lúc này mới nhận ra không đúng, bắt đầu ra ngoài trời mưa để lấy hàng. Và vào ngày này, bố nhận được điện thoại của bà nội. Bố không muốn nghe. Nhưng tôi nghĩ, bây giờ còn phải ổn định gia đình bà và chú. Nếu không, mặc dù hiện tại đi lại không thuận tiện nhưng vẫn có thể ra ngoài. Nếu họ đến đây ngay bây giờ, nếu la hét khắp nơi, sẽ để người khác biết. Nhà tôi có rất nhiều vật tư. Chúng tôi chuyển đến đây. Nhưng không phải hoàn toàn không ai biết. Tôi nhìn xuống dưới nhà. Ví dụ như nhân viên bảo vệ ở cổng khu và người trung gian đó. Bố tôi nghĩ rồi. Sự đồng ý thực sự là một mối nguy hiểm tiềm ẩn. Người trung gian đó không sống ở khu phố này. Bảo vệ thì không thể không phòng bị. Ba của con làm ầm lên liền biết. Nói xong ông ấy liền trả lời điện thoại. Lập tức truyền đến giọng nói của bà nội. Đại Dũng, nhanh chóng chuyển đồ của siêu thị đến đây. Mày muốn bỏ đói tao và thằng em mày à? Bố tôi không nói gì. Ba ấy lớn giọng. Mày có nghe không? Chỉ những thứ mày gửi lần trước không có tác dụng gì cả. Gửi thêm một ít rau củ và đồ ăn chay đến đây. Lời nói chưa ngớt, bên cạnh truyền đến giọng nói nhỏ trầm thấp. Làm thế nào mà được? Mẹ ơi, họ chỉ có 3 người. Không ăn được nhiều. Mẹ bảo anh trai đem đồ tích trữ hầu hết hàng trong siêu thị. Tất cả đều chuyển đến chỗ chúng ta. Chú nhỏ cũng ở bên cạnh phụ họa nói Tiểu Quân nói đúng. Mẹ dù sao cũng phải đưa đến đây. Gửi đủ một lần. Để tránh sau này đường không dễ đi. Cũng khó vì anh trai tôi là báu vật. Tôi gần như bị chọc giận. Mẹ thấy bọn họ chơi cháo, sắc mặt trắng bệch. Bố giơ tay ra hiệu cho chúng tôi bình tĩnh một chút. Sau khi bà nội nói xong, con có nghe thấy không? Con xem em trai con nghĩ cho con nhiều chưa? Ba tôi nói với bà nội, con sẽ gửi đồ cho mẹ ngay lập tức. Điện thoại cúp máy, mẹ tôi không nhịn được nữa. Tôi tưởng anh đã chết một lần. Không ngờ anh vẫn còn thế. Con phải hiếu thuận nữa phải không? Đưa mọi thứ cho gia đình em trai anh. Bỏ đói hai mẹ con chúng ta thì anh sẽ vui vẻ. Tôi nói với anh, đừng nghĩ tới chuyện đó. Trừ khi tôi chết, nếu không anh sẽ không muốn chuyển một thứ gì qua đó. Bố bận giải thích, Tiểu Lệ, em nghĩ sao? Tại sao tôi lại như vậy? Chính tôi đã chết. Họ cũng không muốn từ chỗ ta nữa. Lấy chút gì đi. Ngươi yên tâm, đời này ngoại trừ Điềm và Nam qua, sự sống chết của người khác không liên quan gì đến anh. Nhưng công ơn đó ta cũng đã báo xong từ kiếp trước rồi. Vậy ý anh là gì? Đây không phải là Nam qua nói phải ổn định chúng trước sao? Chờ đã, tôi có cách để bọn họ buông bỏ. Sau đó, bố tôi bắt đầu nấu ăn. Những thực phẩm tươi sống, rau quả đều không thể để lâu. Bố tôi làm một cái bàn lớn để chúng tôi ăn thoải mái. Chờ sau này, chỉ có thể ăn một ít bổ sung vitamin tổng hợp. Trong thời gian này có thể ăn, chúng ta sẽ ăn nhiều hơn trước. Nuôi dưỡng cơ thể cũng tốt. Sau khi ăn uống, chúng tôi bắt đầu làm công việc chuẩn bị nhà ở khác. Tôi đi mua số lượng lớn, sạc công suất cao thay phiên nhau sạc đầy, để phía sau đun nước nấu cơm sử dụng. Tủ đông điều hòa không khí những tiêu thụ này. Điện quá lớn thì đừng nghĩ đến, chưa kể chúng còn gây tiếng ồn. Bị người khác phát hiện, mẹ tôi bỏ vào 10 mấy chậu hoa mới mua. Trồng hạt cải dễ trồng. Hoàn toàn không ăn rau, chỉ dựa vào bổ sung vitamin là không được. Dễ bị ngộ độc mãn tính, tinh thần cũng không chịu nổi. Nếu có thể, chúng ta vẫn phải làm cho cuộc sống của chúng ta thoải mái hơn một chút. Bố tôi khóa cửa cầu thang bằng dây xích, cũng gia cố mấy thanh sắt. Sau khi mất điện, thang máy không dùng được nữa. Chặn lại đây. Nó có thể làm giảm khả năng bị đột nhập vào tầng này. Tận thế đến, kiếp trước bà nội để gia đình chúng tôi chết đói. Bà ta ăn một mình, cuối cùng cũng đợi được gia đình chú nhỏ đến, tái sinh lại. Chúng tôi chuyển vật tư đến nhà mới qua đêm. Bố kẹp mấy thanh sắt vào cửa cầu thang. Mẹ tôi trồng hạt rau cải trên ban công. Bận đến tối, bà nội lại gọi tới. Bố cố tình đi đến bên cửa sổ, mở cửa sổ ra một khe. Tiếng mưa bão bên ngoài lập tức truyền vào. Lúc này mới kết nối điện thoại. Đại Dũng, con đã đến chưa? Sao lâu vậy? Bố lại để điện thoại gần cửa sổ hơn. Không phải con muốn chuyển thêm đồ đến sao? Làm xong liền đến chỗ mẹ. Làm đến tối muộn rồi. Được rồi. Vậy con đã đến chưa? Cháu trai anh đang chết đói. Nói xong bên kia điện thoại truyền đến tiếng giọng nói của em họ Hạo Hạo. Ba ơi, con đói. Tôi muốn ăn lẩu tự làm nóng, muốn ăn xúc xích, muốn ăn sầu riêng. Tôi bĩu môi. Thật sự biết ăn. Tối con muốn ăn những thứ này. Mẹ ơi, con cũng muốn nhanh lên. Nhưng nước này quá sâu. Xe tải nhỏ của con vừa lái ra ngoài thì nước vào và tắt máy. Bây giờ làm thế nào để khởi động đều không khởi động được nữa. Sao anh không cẩn thận thế? Tôi thấy bên này chúng ta cũng bị ngập một chút nước. Xe chạy qua cũng không sao đâu. Anh có thể lái xe chậm hơn không? Bố hừ lạnh.
giọng nói vẫn rất chân thành. Không phải anh đang vội sao? Hơn nữa chỗ các chú và chỗ chúng anh là hai khu vực, có lẽ mưa không lớn như ở đây. Đừng lo lắng, ta sẽ đi sửa xe ngay bây giờ. Bên chủ nếu nước đọng còn chưa sâu, tự mình ra ngoài mua chút đồ tiếp tế trước đã. 2 ngày nữa, tôi hứa sẽ gửi đồ cho bạn. Tiểu Thẩm hét cái gì? Hãy để chúng ta tự bỏ tiền ra mua. Anh ơi, anh nói vậy có thấy hổ thẹn không? Nhưng thứ trong nhà sao lại để chúng em đi mua? Hơn nữa bây giờ vật tư bên ngoài bán đắt như thế nào? Anh cũng biết điều kiện kinh tế của gia đình chúng tôi. Ngoài ra, mẹ vẫn sống ở đây. Thêm một cái miệng nữa, bố bị lời này tức không thôi. Họ không ngại nói bà nội. Ba ơi, một bà già có thể ăn được bao nhiêu thứ? Ngược lại, tiền lương hưu trong những năm cũng trợ cấp đầy đủ cho gia đình họ. Hay là mẹ đang vuốt ngực bố? Dùng miệng nhắc nhở ông ấy đừng cãi nhau với họ. Sau khi hít thở sâu, thật tức giận, không phải cũng không có cách nào sao? Nếu thiếu tiền, tôi sẽ chuyển tiền cho. Nghe xong chúng tôi sẽ chuyển tiền. Bên kia lập tức đồng ý. Bà nội còn nhấn mạnh Đại Dũng. Con phải chuyển nhiều hơn. Bây giờ mua đồ đắt quá. Em trai của con cũng đang chịu rất nhiều áp lực. Bố không vui, con chuyển 1 vạn qua. Sau khi cúp điện thoại, cả nhà chúng tôi ngồi im lặng trên sofa. Mặc dù rõ ràng biết họ không biết xấu hổ, nhưng vẫn sẽ một lần nữa bị bọn họ không có giới hạn. Tức giận đến nỗi tôi đến nhà kho lấy cho bố tôi một chai bia. Mở ra an ủi nói không sao. Bây giờ tiền là một con số. Cho dù họ có nhiều tiền hơn, không mua được vật tư cũng vô dụng. Không cần phải tức giận với bản thân vì chuyện này. Mẹ cũng gật đầu. Bố tôi uống một ngụm bia, nói là tôi không tức giận. Đời trước họ đã qua nửa năm, sau khi bên ngoài đốt giết cướp bóc đều ngừng lại một chút, mới lén tìm đến đây. Nghĩa là lúc đầu họ mua đồ dự trữ. Nhưng họ vẫn không ngừng hỏi xin chúng ta. Thậm chí còn để chúng ta chuyển tất cả đồ đạc trong siêu thị qua. Điều đó hoàn toàn không quan tâm. Cái chết của 3 người nhà chúng tôi, thật tàn nhẫn. Tôi nhìn thấy vẻ mặt buồn bã của bố. Nói với ông ấy thế càng tốt. Họ bất nhân thì đừng trách chúng ta bất nghĩa. Trong lòng cũng sẽ không có bất kỳ khoản nợ nào. Buổi tối sau khi ăn những gì em họ muốn ăn, tôi đã có một giấc ngủ ngon. Ngày hôm sau trời bắt đầu mưa to hơn. Ngồi bên cửa sổ mỗi ngày, tất cả đều có thể thấy mực nước không ngừng tăng lên. 1 tuần sau, nước đã ngập đến bảng hiệu siêu thị của nhà tôi rồi. May mắn thay, những ngôi nhà xung quanh đây đều có tầng. Chưa có hộ gia đình nào bị ngập lụt. Nhưng tình hình đã rất không lạc quan rồi. Mẹ có thể nhìn thấy trong nhóm hộ gia đình ban đầu, cư dân tầng thấp mỗi ngày đều cầu xin có hộ gia đình tầng cao có thể thu nhận họ. Nhưng tình hình rất nghiêm trọng. Mọi người đều tự bảo vệ mình, ngoại trừ 1 hoặc 2 đức mẹ. Hầu hết những người ở cấp cao đều im lặng. Trong nhóm cũng có người đổi vật tư, thuốc men, nhưng tỷ lệ bán hàng cũng rất thấp, sợ bị người khác phát hiện mình ở đây còn sống. Tận thế đến, kiếp trước bà nội để gia đình chúng ta chết đói, bà ta ăn một mình, cuối cùng cũng đợi được gia đình chú nhỏ đến. Chúng tôi đã tái sinh và sẵn sàng mọi thứ. Bà yêu cầu bố mạo hiểm tính mạng, gửi hàng đến nhà chú. Cứ như vậy lại qua 2 ngày nữa, mực nước ngập tới tầng 2, cư dân tầng 2 chỉ có thể chuyển đồ đạc đến cầu thang cao tầng. Có thể nhìn thấy nó từ kính thiên văn, mấy tòa nhà đều ồn ào. Đến tối, không những không trở nên yên tĩnh, nó còn ồn hơn, thỉnh thoảng có tiếng gió thét. Tôi bị đánh thức khỏi giấc mơ, thấy bố mẹ ngồi bên cửa sổ, nhìn đằng kia với kính thiên văn. Bắt đầu cướp đồ rồi. Mẹ thở dài, có mấy nhà còn có trẻ con nữa. Bố không nói gì, đưa kính thiên văn cho tôi. Bên ngoài tối đen, chỉ có thể khi sét đánh qua mới có thể nhìn thấy những gì. Từ những tiếng hét chói tai đó, cũng có thể đoán được chuyện gì xảy ra ở phía bên kia. Kia trước cũng nghe thấy, nhưng khi nghe vẫn sẽ cảm thấy lạnh. Ngày tận thế đã đến, nhân loại là thứ không chịu được thử thách nhất. Tất cả chỉ còn một mục đích, đó là sống. Bố nhắc nhở chúng ta bắt đầu từ hôm nay. Ban ngày không mở cửa sổ, buổi tối lại mở một khe để thở. Cố gắng không bật lửa, dùng bếp điện từ nấu chút gì đó ăn đi. Mẹ tôi cũng lo lắng, tính theo thời gian. Ngày hôm sau sẽ bị cắt nước và mất điện. Bên ngoài sẽ trở nên hỗn loạn hơn, chúng ta phải cẩn thận hơn. Đừng thu hút sự chú ý của người khác. Ngày thứ 16 của cơn mưa, lũ lụt đã tràn lên tầng 15 rồi. Ngày càng có nhiều cư dân bắt đầu chen chúc trong hành lang. Cho dù đó là ăn uống hay la hét, tất cả đều giải quyết ở hành lang. Sự coi thường này bị chi phối bởi mưa lớn, đang từng chút thách thức giới hạn mà con người mới có thể chịu đựng. Tôi kéo rèm cửa ra một chút, quan sát bằng kính thiên văn mọi hành động của mọi người làm. Trong lòng tôi hơi run. Người trong hành lang đã chết đói rồi, phần còn lại nếu không chết đói, về cơ bản cũng sắp chết. Còn chút hơi thở cuối cùng, dần dần xuất hiện một số người đàn ông mạnh mẽ, thậm chí còn dao, đột nhập vào nhà của những người đã đổi vật tư trong nhóm. Nam chủ nhân bị cắt cổ ngay tại chỗ trong phòng khách. Sau khi bà chủ chạy ra khỏi nhà, bị hắn đuổi kịp đâm mạnh mấy nhát, cũng nằm trong vũng máu. Ngày càng có nhiều thi thể nổi trên mặt nước. Ngay cả những người đàn ông mạnh mẽ đó cũng vì thiếu thức ăn và nước uống trở nên yếu đuối. Trong hành lang lại trở nên yên tĩnh. Vốn tưởng ngày tháng sẽ bình tĩnh như vậy,
Mẹ cầm kính thiên văn, nhưng đột nhiên phát ra một tiếng kêu kinh ngạc. Mau lại đây, mẹ anh đến rồi. Tôi vội vàng nhảy từ ghế sofa lên, chạy đến cửa sổ nhìn xuống. Bố tôi cũng chạy tới. Ông ấy cầm kính viễn vọng lên và bắt đầu quan sát. Là bà nội và chú nhỏ, ông ấy thì thầm. Tôi không có kính thiên văn, nhưng nhìn từ đây vẫn có thể mơ hồ nhìn thấy một chiếc thuyền màu vàng trên mặt nước đục ngầu. Trên thuyền có hai bóng mờ. Chắc là hai người họ. Mẹ tôi tiếp tục nhìn ra ngoài. Sao lần này họ đến sớm vậy? Theo trí nhớ của năm qua, đời trước họ không phải sau khi chúng ta chết 2 tháng nữa mới tìm đến đây sao? Mẹ nghi hoặc. Theo kế hoạch ban đầu, họ sẽ không đến trong 3 tháng nữa. Con nghĩ có thể là kiếp này. Nguồn cung cấp mà bố đã gửi trước cho họ đã cho họ tín hiệu sai. Bố cũng đồng ý. Đời trước chúng ta ngay từ đầu cũng là mò mẫm tiến về phía trước. Khi mọi người bắt đầu cướp bóc nguồn cung cấp, xe không chạy được nữa. Bà nội cũng biết điều đó. Vì vậy, bố không bị ép buộc phải giao hàng cho họ. Con đoán trong khi vẫn có thể liên lạc. Bà nội chắc chắn đã liên lạc với gia đình chú nhỏ rồi, bảo họ đến tìm chúng ta. Bà sẽ canh giữ đồ tiếp tế rồi chờ Mẹ họ. Nghiêng người về phía trước, ngạc nhiên nói, ta thấy ba của con giảm cân rất nhiều, chú của bạn vẫn béo trắng. Tôi vội nói cho con xem. Đúng như vậy. Một bà lão được nuôi dưỡng trong nhà chúng tôi, bây giờ lại yếu ớt, như thể chỉ còn lại một lớp da. Nhưng chú tôi vẫn còn múm mĩm. Bố nhìn xuống dưới nhà, im lặng rất lâu, mới mặt không biểu cảm nói thím con giỏi như vậy. Đương nhiên sẽ không cho bà bao nhiêu thức ăn. Tôi nghĩ nếu không phải để bà con làm con tin đến với chúng ta để yêu cầu một cái gì đó, cô ta còn không sống được đến bây giờ. Nhớ lại sự cay đắng của thím nhỏ, tôi nghĩ bố đã đúng. Ba và chú vẫn đang cố gắng chèo thuyền tiếp cận tòa nhà chúng tôi. Nhưng chú nhỏ mỗi lần chèo một lát đều phải dừng lại nghỉ ngơi. Về cơ bản chỉ có bà chèo thôi. Cố gắng hơn nữa cũng không chỉ nhà chúng tôi phát hiện ra họ. Có thể thấy, gần nhiều cửa sổ, tất cả đều lộ ra những khuôn mặt gầy gò. Họ nhìn chằm chằm vào những người dưới lầu như xác sống. Khi nhìn thấy thân hình mập mạp của chú, trong đám đông rõ ràng có chút náo động. Nhưng bà và chú tôi không biết gì hết. Mưa lớn trong tận thế đã hơn 1 tháng rồi. Với sự thiếu hụt nguồn cung cấp, người trong hành lang đã chết đói rồi. Dần dần xuất hiện một số người mạnh mẽ, đột nhập vào nhà người có đồ, làm thương và giết hại những người đó. Lúc này, bà nội và chú nhỏ tiếp cận tòa nhà cũ của chúng tôi, nhưng không biết đã có người theo dõi hắn rồi. Thật không dễ dàng, hai người cuối cùng cũng lái thuyền đến trước tòa nhà nơi cụ tôi ở. Bà nội có vẻ hết sức cẩn thận. Bà ta nhẹ nhàng leo từ hành lang bên ngoài tầng 3 lên cầu thang. Chú nhỏ theo sát phía sau, họ gần như chạy hết cỡ, chạy nhanh lên tầng 10. Nhưng đằng sau họ có hai người đàn ông to lớn đang lặng lẽ đi theo, mà chú nhỏ và bà nội lại không biết gì. Lúc này tôi đang đứng trước cửa sổ nhà mới, lặng lẽ quan sát mọi chuyện xảy ra ở đó. Nhìn chú nhỏ và bà nội sắp đến cửa nhà tôi, hai người đàn ông to lớn kia đột nhiên từ phía sau bọn họ chạy ra, dùng vật nặng đập vào sau đầu họ. Sau một thời gian ngắn hôn mê, hai người bị kéo vào một căn phòng nhỏ hẻo lánh. Chú nhỏ và bà nội bị trói vào hai chiếc ghế cũ. Lúc này, một người đàn ông mạnh mẽ cầm một cốc chất lỏng màu vàng nhạt, bước chân bình tĩnh đi về phía họ. Hắn chậm rãi đẩy chất lỏng về phía đầu hai người. Chất lỏng chảy xuống má họ. Chú nhỏ trong mơ hồ liếm chất lỏng trên mặt. Dần dần hai người chậm rãi ngẩng đầu lên. Trong ánh mắt của họ tràn đầy mê hoặc và bối rối. Nhìn xung quanh, nhưng không đợi họ hoàn toàn tỉnh táo, người đàn ông mạnh mẽ này cho một cái tát, quạt mạnh vào mặt chú tôi. Chú bị đánh ngất xỉu. Vẫn chưa đợi chú phản ứng lại, con dao sáng của người đàn ông mạnh mẽ đã ở trên cổ hắn rồi. Đây là thứ mà tôi tìm thấy trên thuyền của anh. Nói dữ dội. Giọng hắn lạnh như băng giá. Nói xem vật tư của anh giấu ở đâu. Chú nhỏ hồn bay phách tán, quỳ xuống khỏi ghế, hai tay ôm chặt chân người đàn ông mạnh mẽ. Giọng nói run rẩy nói không có. Hai vị đại ca, chúng tôi thực sự không có nguồn lương thực. Không tin thì hỏi mẹ tôi xem. Một người đàn ông to lớn khác nhìn bà nội, đôi mắt đầy đe dọa và sợ hãi. Bà nội bị dọa sợ, gần như muốn ngã xuống đất. Bà nội quỳ xuống đất, chắp tay lại. Trong giọng nói có tiếng khóc. Hai vị đại ca, trông chúng ta có giống người có thức ăn không? Bà già tôi đã không ăn trong 2 ngày. Làm ơn để chúng tôi đi. Bị nói như vậy, người đàn ông mạnh mẽ đột nhiên nhận ra. Hắn cẩn thận nhìn hai người trước mắt. Mặt bà ngoại gầy gò, toàn xương, vòng eo sâu với chú nhỏ bên cạnh hoàn toàn tương phản. Bà nội nhận ra mình đã lầm, thay đổi sắc mặt, vội vàng quỳ xuống với người đàn ông mạnh mẽ, không ngừng dập đầu cầu xin. Trong giọng nói run rẩy, xin hãy giơ cao đánh khẽ, thả gia đình chúng ta ra đi. Con trai lớn của tôi có vật tư ngay trong tòa nhà này, chìa khóa ở trong tay tôi.
Tôi sẽ đưa các anh đi lấy. Chú nhỏ vội vàng đồng ý, đúng. Hai vị đại ca, em trai tôi mở siêu thị. Hàng hóa đã được chuyển về nhà trước khi trời mưa. Hứa sẽ làm các anh hài lòng. Hai người đàn ông mạnh mẽ trao đổi ánh mắt. Một trong số họ cười lạnh. Nếu đúng như những gì hai người nói, chúng tôi có thể cân nhắc thả các người ra. Nhưng nếu dám nói dối chúng tôi, hậu quả tự chịu. Lời nói chưa ngớt, ba và chú không thể chờ đợi. Họ đến nhà tôi đứng đó và chứng kiến tất cả. Trái tim như chết lặng. Người cha không nói một lời. Sau một thời gian dài, ông ấy mặt không chút biểu cảm thốt ra một câu: may mà chúng ta chuyển đến đây kịp thời. Nếu không thì phải bị hai người ích kỷ này làm hại. Khi chúng ta nói chuyện, cửa bên kia đã được mở rồi. Nhà cũ trống rỗng. Phòng trống đã được chúng tôi chuyển đi từ lâu rồi. Trông rất trống vắng. Những người đàn ông mạnh mẽ bước vào nhà. Sau khi nhìn một vòng, mặt chú nhỏ đột nhiên tối sầm lại, tức giận. Chú nhỏ hốt hoảng, sợ đến nỗi toát mồ hôi lạnh. Thân thể không tự chủ được run lên. Tận thế đến, ba và chú nhỏ trèo qua hành lang. Ngay trước cửa nhà chúng tôi, liền bị những người đàn ông mạnh mẽ bắt cóc vào căn phòng nhỏ. Để được sống, họ tiết lộ nhà chúng tôi có vật tư. Nhưng không ngờ chúng tôi đã chuyển vật tư rồi. Chú thấy vậy, sợ đến nỗi toát mồ hôi lạnh. Thân thể không tự chủ được run lên. Sau khi những người đàn ông mạnh mẽ liếc một vòng, mặt đột nhiên tối sầm lại. Họ quay lại và đi về phía các bà nội. Nhận ra không đúng, hắn lập tức đi lại chỗ bà nội. Chú nhỏ đá bà nội ra rồi chạy ra cửa. Người đàn ông mạnh mẽ bị bà ngoại xô ngã. Bà nội hét lên chói tai. Qua cơn mưa tầm tã ngoài cửa sổ, xuyên thẳng vào trái tim tôi. Xem ra chú nhỏ đã cảm thấy bà nội vô dụng rồi. Lúc này chú đã chạy đến cửa rồi. Khi người đàn ông mạnh mẽ đứng dậy, bà nội đã ngã xuống đất. Trên sàn nhà đầy máu. Tất cả đều là nghiệt chướng. Mẹ tôi thở dài một câu, lo lắng nhìn bố. Sợ bố sẽ thương hại bà nội làm ra hành động gì. Nhưng bố chỉ lặng lẽ nhìn ra ngoài cửa sổ. Rất lâu sau mới lau mặt. Sau đó nói không có gì để xem nữa. Tôi sẽ đi sắp xếp những chậu rau đó. Tôi và mẹ nhìn bóng lưng ông ấy, cùng nhau thở dài thật sâu. Máu chảy như nước, nhưng không thể. Trách chúng tôi không hiếu thảo. Trái tim con người đều làm từ thịt. Thật lòng mới có thể đổi thật lòng. Bà nội bị chú nhỏ để lại ở nhà cũ. Hắn chạy ra ngoài một mình, nhưng chạy xuống mấy tầng đã bị hai người đàn ông mạnh mẽ đó chặn lại. Hắn run rẩy. Anh chàng mạnh mẽ và chú nhỏ đánh nhau. Sức mạnh của chú nhỏ này sẽ không kéo dài được 3 hiệp đâu. Rất nhanh đã bị đâm một nhát dao vào bụng. Máu chảy ra từ bụng. Hắn gào lên, quỳ xuống. Hai tay không ngừng xoa cầu xin tha thứ. Nhưng lần này người đàn ông mạnh mẽ không cho anh ta cơ hội. Có người trực tiếp đi lên, đâm chú nhỏ mấy nhát. Máu lập tức phun ra. Chú nhỏ không thể tin được che cổ. Máu rơi xuống. Chết không đáng tiếc. 3 tháng sau, mưa không tạnh nhưng đã nhỏ lại. Nước cũng rút đi quanh khu. Ngạc nhiên, tôi nghĩ điều này có thể thực sự thay đổi sao? Nước lụt dường như bắt đầu rút. Nhẹ hơn hôm qua một chút, thấp hơn một chút cũng làm mọi người hy vọng hơn. Sau đó, lũ lụt rõ ràng bắt đầu rút đi. Và mưa ngày càng nhỏ. 2 tháng sau, hoàn toàn dừng lại. Ánh sáng mặt trời chiếu vào chúng tôi qua màn sương trắng. Những người sống sót hét lên chào mặt trời. Không biết bao nhiêu người khóc. Tôi nhìn bố mẹ tôi, mắt đỏ lắm. Vài ngày sau, khi cửa hàng lên khỏi mặt nước, ở xa xuất hiện mấy chấm đen nhỏ. Những chấm đen nhỏ đến gần. Trực thăng quân sự. Mọi người điên cuồng vẫy tay hò hét. Cơn mưa này cuối cùng đã kết thúc.